Trung Quốc và Ấn Độ đều là những gã khổng lồ của thế giới. Cả hai đều có dân số trên 1,4 tỷ người, đều sở hữu nền văn minh hàng nghìn năm tuổi và đều từng là trung tâm kinh tế lớn của thế giới cổ đại. Có thời điểm cách đây khoảng hơn 300 năm, riêng Trung Quốc và Ấn Độ đã chiếm gần một nửa GDP toàn cầu. Nhưng bước sang thế kỷ 21, khoảng cách kinh tế giữa hai nước lại cực kỳ lớn. GDP của Trung Quốc hơn 20.000 tỷ đô la Mỹ, GDP của Ấn Độ khoảng 4.100 tỷ đô la Mỹ. Nghĩa là quy mô nền kinh tế của Trung Quốc hiện nay gấp khoảng 5 lần Ấn Độ. Và tất nhiên, khi mà dân số gần tương đồng thì mức sống của người Trung Quốc cũng cao hơn mức sống của người Ấn Độ. Thu nhập bình quân đầu người của Trung Quốc gấp khoảng 5 lần Ấn Độ. Hệ thống hạ tầng, công nghiệp, đô thị hóa và mức sống của người Trung Quốc đã vượt xa như vậy. Nhiều thành phố của Trung Quốc nhìn như những thành phố của tương lai, còn nhiều vùng của Ấn Độ vẫn đang vật lộn với đường xá, điện nước và nghèo đói. Về mặt diện tích, Trung Quốc có diện tích khoảng 9,6 triệu km vuông, còn Ấn Độ là 3,28 triệu km vuông. Trung Quốc cũng gấp khoảng 3 lần Ấn Độ về mặt diện tích. Chúng ta thấy các lãnh đạo, giám đốc điều hành trên thế giới gốc Ấn Độ rất nhiều. Nhưng vì sao cùng có dân số khổng lồ, số 1 và số 2 thế giới gần như là tương đương nhau, diện tích thì cũng lớn mà hai nước này lại khác xa nhau đến như vậy? Vì sao Trung Quốc giàu hơn Ấn Độ? Muốn hiểu vì sao Trung Quốc và Ấn Độ phát triển khác nhau thì hãy nhìn vào bản đồ của họ. Càng nhìn kỹ người ta mới càng thấy địa lý của Trung Quốc gần như là được thiết kế để thuận lợi cho việc trở thành một siêu cường công nghiệp. Trung Quốc rộng khoảng 9,6 triệu km vuông, nhưng điều quan trọng không chỉ là diện tích mà là cách diện tích đó được phân bổ. Phần phía đông Trung Quốc là một vùng đồng bằng ven biển khổng lồ kéo dài từ khu vực Liêu Ninh xuống tận đồng bằng Châu Thổ, Châu Giang ở phía nam. Đây là nơi đất đai bằng phẳng, đông dân, có nhiều sông lớn, khí hậu tương đối thuận lợi và đặc biệt cực kỳ gần biển. Điều này rất quan trọng với công nghiệp, vì công nghiệp càng lớn thì càng cần cảng biển, giao thông thuận lợi và vận chuyển nhanh. Ví dụ, một container hàng hóa nếu đi bằng đường biển thường rẻ hơn rất nhiều so với đường bộ hoặc đường hàng không. Vì thế, những vùng gần biển thường luôn có giá trị kinh tế lớn trong lịch sử thế giới. Mà Trung Quốc có đường bờ biển dài hơn 14.000 km nhìn ra Thái Bình Dương, khu vực sôi động kinh tế bậc nhất trên thế giới. Từ các cảng của Trung Quốc, tàu hàng có thể đi sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Đông Nam Á, Mỹ và châu Âu. Đó là lý do gần như toàn bộ các siêu đô thị giàu nhất Trung Quốc đều nằm gần biển hoặc ven biển. Đó là Thượng Hải, Thâm Quyến, Quảng Châu, Thiên Tân, Ninh Ba và Thanh Đảo. Riêng cái cảng Thượng Hải của Trung Quốc nhiều năm liền là cảng container bận rộn nhất thế giới. Hàng hóa từ khắp nội địa Trung Quốc đổ ra đây rồi đi khắp hành tinh. Nhưng thứ còn đáng sợ hơn là hệ thống sông ngòi của Trung Quốc. Nổi bật nhất là Trường Giang dài hơn 6.300 km. Đây là hành lang vận tải tự nhiên. Tàu hàng lớn có thể đi sâu hàng nghìn km vào nội địa. Điều đó có nghĩa là một nhà máy nằm sâu bên trong Trung Quốc vẫn có thể kết nối với biển bằng một chi phí rất thấp. Ví dụ, thành phố Vũ Hán nằm khá sâu trong đất liền nhưng vẫn là trung tâm công nghiệp lớn nhờ nằm trên sông Trường Giang. Trùng Khánh cách biển rất xa nhưng vẫn có thể vận chuyển container bằng đường sông. Đây là lợi thế mà không phải quốc gia đông dân nào cũng có. Ngoài Trường Giang, Trung Quốc còn có Hoàng Hà, Châu Giang và hàng loạt những lưu vực lớn phục vụ nông nghiệp và công nghiệp. Kết quả là Trung Quốc có nhiều khu vực tăng trưởng cùng một lúc. Ví dụ Bắc Kinh, Thiên Tân ở phía Bắc, Thượng Hải, Giang Tô, Chiết Giang ở trung tâm, Quảng Đông, Thâm Quyến, Hồng Kông ở phía Nam. Ba vùng này cộng lại đã tạo ra một lượng GDP khổng lồ. Trong khi đó, địa lý của Ấn Độ lại khác hoàn toàn. Ấn Độ giống như một tiểu lục địa khổng lồ nhô xuống Ấn Độ Dương. Nhìn qua thì nước này cũng có biển rất dài, dài hơn 7.500 km, nhưng vấn đề không chỉ là biển. Phía Bắc Ấn Độ là đồng bằng sông Hằng cực kỳ đông dân. Người dân Ấn Độ lại tập trung ở phía Bắc chứ không phải là phía Nam. Đây là nơi tập trung hàng trăm triệu người và khu vực này lại cách khá xa các trung tâm cảng biển lớn nằm ở phía Nam và phía Tây của Ấn Độ. Ngoài ra, ở giữa Ấn Độ còn tồn tại một cao nguyên, đó là cao nguyên Deccan rộng lớn. Cao nguyên này khiến việc giao thông Bắc Nam khó khăn hơn rất nhiều so với các vùng đồng bằng ven biển của Trung Quốc. Một số khu vực có khí hậu nóng, khô, hạ tầng yếu hoặc thiếu nước. Nhìn bản đồ dân số, chúng ta sẽ thấy nhiều vùng của Ấn Độ rất đông người. Mật độ dân số trung bình của Ấn Độ hiện cao hơn Trung Quốc rất nhiều. Điều này tạo áp lực rất lớn lên đất đai, giao thông, điện nước, việc làm, nhà ở. Trong khi đó, Trung Quốc dù đông dân nhưng mà đất cũng rộng nên có nhiều không gian để phát triển công nghiệp và đô thị rộng hơn. Một điểm khác biệt nữa đó là hệ thống sông. Sông của Trung Quốc thì nói rồi, còn sông của Ấn Độ thì sao? Ấn Độ thì có sông Hằng rất nổi tiếng về văn hóa và tôn giáo, nhưng khả năng vận tải không thể so sánh với những con sông của Trung Quốc. Hệ thống đường thủy của Ấn Độ nhìn chung yếu hơn đáng kể. Ngoài ra, Ấn Độ thì cũng không nằm gần những cái trung tâm sản xuất và công nghiệp lớn cũng như những trung tâm tiêu thụ lớn của thế giới. Còn Trung Quốc thì gần Nhật, gần Hàn, gần Đông Nam Á.
tức là nằm ngay chuỗi cung ứng công nghiệp của châu Á. Thế nên, khi kinh tế Đông Á bùng nổ vào nửa cuối thế kỷ 20, Trung Quốc gần như đứng ở vị trí vàng, công nghệ, vốn đầu tư và nhà máy cứ đổ vào vùng Trung Quốc ven biển. Còn Ấn Độ thì lại nằm khá tách biệt với đại công xưởng Đông Á. Điều này khiến họ khó tham gia sâu vào chuỗi sản xuất khu vực trong một giai đoạn đang toàn cầu hóa. Đó là lý do nếu nhìn từ góc độ địa lý thuần túy, nhiều chuyên gia khẳng định rằng Trung Quốc sở hữu một trong những cấu trúc địa lý thuận lợi nhất trên thế giới để phát triển công nghiệp quy mô lớn. Còn Ấn Độ dù rất tiềm năng nhưng phải đối mặt với nhiều bài toán địa lý khó hơn đáng kể. Tức là ngay từ khi sinh ra thì Trung Quốc đã có lợi hơn so với Ấn Độ. Một trong những yếu tố quan trọng nhất đã giúp Trung Quốc bùng nổ không chỉ nằm ở địa lý mà đó là thời điểm mở cửa kinh tế gần như hoàn hảo. Cuối thập niên 1970, Trung Quốc bắt đầu cải cách và mở cửa. Đúng lúc ấy, thế giới bước vào thời kỳ toàn cầu hóa mạnh mẽ. Các công ty phương Tây muốn chuyển nhà máy sang những nơi có lao động rẻ để giảm chi phí sản xuất. Và Trung Quốc gần như trở thành ứng cử viên hoàn hảo. Họ có dân số cực lớn, lao động rẻ, chính quyền mạnh tay trong xây dựng hạ tầng và những vùng ven biển thuận lợi cho xuất khẩu. Các tập đoàn quốc tế đổ vào Trung Quốc với tốc độ khủng khiếp, từ điện thoại, quần áo, giày dép đến đồ điện tử, đồ chơi hay nội thất, gần như ngành nào cũng có dấu chân của các nhà máy Trung Quốc. Có giai đoạn người ta gọi Trung Quốc là công xưởng của cả thế giới. Có những thành phố của Trung Quốc mà chỉ cần bước ra đường là gặp hàng nghìn nhà máy, hàng triệu công nhân và các cảng hoạt động suốt ngày đêm. Trong khi đó, Ấn Độ lại cải cách chậm hơn khá nhiều. Suốt nhiều thập kỷ sau khi lập quốc, Ấn Độ áp dụng mô hình kinh tế bảo hộ với rất nhiều giấy phép và thủ tục phức tạp. Có thời kỳ người ta gọi nền kinh tế này là nền kinh tế giấy phép. Việc mở doanh nghiệp hay xây dựng nhà máy thường rất phức tạp và tốn rất nhiều thời gian. Đến khi Ấn Độ bắt đầu cải cách mạnh mẽ vào thập niên 1990 thì Trung Quốc đã đi trước cả chục năm. Và trong kinh tế, khoảng cách 10-15 năm như vậy là đủ để tạo ra một sự chênh lệch rất lớn. Điểm đáng sợ của Trung Quốc không chỉ là họ xây nhiều nhà máy mà họ xây được cả một hệ sinh thái công nghiệp. Ví dụ ở Thâm Quyến muốn sản xuất điện thoại gần như mọi thứ đều có sẵn. Có nhà máy chip, pin, màn hình, camera, dây cáp, kỹ sư, cảng biển. Mọi thứ đều nằm rất gần nhau. Điều này giúp tốc độ sản xuất nhanh hơn và chi phí rẻ hơn. Đó là lý do nhiều công ty dù muốn rời Trung Quốc nhưng cũng không dễ, vì không phải nơi nào trên thế giới cũng có chuỗi cung ứng dày đặc như vậy. Trong khi ấy, Ấn Độ mạnh hơn ở lĩnh vực dịch vụ và công nghệ thông tin. Ở những thành phố của Ấn Độ như là Bengaluru hay là Hyderabad từng được xem là trung tâm công nghệ lớn của thế giới. Nhiều kỹ sư của Ấn Độ cũng làm việc cho những hãng hàng đầu như là Google hay là Microsoft. Tuy nhiên, ngành công nghệ và dịch vụ thường không tạo ra việc làm đại trà bằng sản xuất công nghiệp. Ví dụ, một nhà máy thì chắc chắn là số lượng kỹ sư sẽ cần ít hơn số lượng công nhân. Một công ty phần mềm thường cần ít người hơn so với một nhà máy có khi cần đến hàng chục nghìn công nhân. Và một trong những điểm khác biệt dễ nhìn thấy nhất giữa hai nước chính là hạ tầng. Cách Trung Quốc đầu tư vào hạ tầng đã giúp họ phát triển siêu nhanh. Cứ nhìn vào đường sắt hai nước so sánh là thấy rõ. Một bên là đường sắt cao tốc với mạng lưới dài nhất trên thế giới. Một bên là những chuyến tàu cũ kỹ và chậm chạp. Trung Quốc gần như bước vào một cuộc đại xây dựng kéo dài hàng chục năm. Xây hàng chục nghìn km đường sắt cao tốc, rồi là mạng lưới cao tốc xuyên quốc gia, rồi là siêu cảng, nào là sân bay khổng lồ, nào là khu công nghiệp quy mô lớn. Trong khi đó, nhiều khu vực của Ấn Độ vẫn phải đối mặt với tắc đường nghiêm trọng, điện thiếu ổn định, chi phí vận chuyển thì đắt đỏ, giao thông thì chậm. Bây giờ chúng ta sẽ quay lại với cái mốc là hơn 1,4 tỷ dân để cùng so sánh. Có phải cứ nhiều người, cứ đông dân là giàu hay không? Nhiều người nghĩ rằng cứ đông dân là tự động giàu thì thực ra không phải là như vậy. Khác biệt lớn nhất giữa Trung Quốc với Ấn Độ thực ra lại nằm ở cái chỗ giống nhau nhất, đó chính là đông dân. Thì dân số chỉ là tiềm năng, nếu mà không có giáo dục, không có việc làm và không có công nghiệp thì dân số đông thậm chí còn trở thành một gánh nặng. Trung Quốc đã tận dụng rất tốt giai đoạn được gọi là dân số vàng. Trong nhiều thập kỷ, nước này có hàng trăm triệu lao động trẻ, giá rẻ, sẵn sàng làm việc trong các nhà máy. Chính phủ Trung Quốc cũng đầu tư mạnh vào giáo dục cơ bản và đào tạo nghề. Điều này tạo ra một lực lượng công nhân khổng lồ phục vụ sản xuất công nghiệp. Khi hàng trăm triệu người có thể làm việc hiệu quả trong các dây chuyền sản xuất hiện đại, năng suất kinh tế sẽ tăng lên rất nhanh. Trong khi đó, Ấn Độ có dân số trẻ hơn nhưng việc tận dụng nguồn lao động này thì chưa hiệu quả bằng. Khoảng cách giàu nghèo và trình độ giáo dục giữa các vùng của Ấn Độ là khá lớn. Một số bang phát triển mạnh nhưng cũng có nhiều nơi còn nghèo và thiếu hạ tầng cơ bản. Một yếu tố nữa khó đo bằng số liệu nhưng lại ảnh hưởng rất lớn, đó là cách vận hành của xã hội và cách quản lý. Trung Quốc có khả năng huy động nguồn lực rất lớn để làm việc các dự án quy mô quốc gia. Khi mà chính quyền quyết xây một tuyến đường cao tốc hay một khu công nghiệp, tốc độ triển khai thường là siêu tốc. Ngoài ra, xã hội Trung Quốc trong nhiều thập kỷ đã gắn chặt với công nghiệp hóa.
Hàng trăm triệu người từ nông thôn đổ ra thành phố làm việc trong các nhà máy, tạo ra một cỗ máy sản xuất khổng lồ. Trong khi đó, Ấn Độ lại là một xã hội cực kỳ đa dạng với hàng trăm ngôn ngữ, nhiều tôn giáo, nhiều sắc tộc. Cái này thì văn hóa nó đa dạng hơn, nhưng đôi khi khiến việc triển khai các dự án lại chậm hơn nhiều. Đó là câu chuyện của hiện tại và quá khứ, còn tương lai thì sao? Tương lai có thể không giống hiện tại. Điều thú vị là khoảng cách giữa hai nước vẫn có thể thay đổi trong tương lai. Hiện nay Trung Quốc cũng có những bài toán của mình. Họ đối mặt với già hóa dân số, chi phí lao động tăng, căng thẳng thương mại và tăng trưởng chậm lại. Trong khi đó Ấn Độ lại có dân số trẻ hơn rất nhiều. Mỗi năm nước này lại có thêm hàng triệu lao động mới. Nếu cải thiện được hạ tầng, giáo dục và công nghiệp, Ấn Độ hoàn toàn có thể tăng tốc mạnh trong vài thập kỷ tới. Hiện nay nhiều tập đoàn quốc tế đã bắt đầu chuyển một phần sản xuất sang Ấn Độ. Điều này cho thấy thế giới đang muốn biến Ấn Độ trở thành một trung tâm sản xuất mới bên cạnh Trung Quốc. Tổng kết lại, vì sao cùng đông dân, số 1 và số 2 hành tinh cùng trên 1,4 tỷ người mà Trung Quốc lại giàu hơn Ấn Độ? Thì Trung Quốc giàu hơn vì họ công nghiệp hóa đúng thời điểm, tận dụng cực tốt địa lý ven biển, toàn cầu hóa và nguồn lao động khổng lồ để trở thành một siêu công xưởng của thế giới. Còn Ấn Độ dù rất đông dân nhưng đi chậm hơn, hạ tầng khó khăn hơn và chưa chuyển hóa được toàn bộ sức mạnh dân số trở thành sức mạnh kinh tế. Tất nhiên câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Trung Quốc hiện giống như một cường quốc công nghiệp đã trưởng thành, còn Ấn Độ thì đang vươn lên, đang tăng tốc. Và có thể vài chục năm tới, thế giới sẽ chứng kiến cuộc cạnh tranh kinh tế lớn nhất hành tinh giữa hai quốc gia hơn 1,4 tỷ dân này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ rằng Ấn Độ liệu có thể vượt Trung Quốc hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.